Và tôi cùng bạn thân xuyên vào sách. Cô ấy trở thành chim hoàng yến của thái tử trong giới kinh đô. Tôi trở thành thư ký. Cô ấy khóc lóc đòi thái tử trong giới kinh đô đi cùng. Thái tử lạnh lùng bảo tôi đuổi cô ấy đi. Tôi quay lưng và ném một thẻ 5 triệu vào trước mặt cô ấy. Bạn thân vui vẻ rời đi. Vài phút sau, tài khoản của tôi thêm 2,5 triệu. Thư ký Giang, tôi muốn gặp Mạc Trân. Nhanh lên, đừng làm trễ việc của tôi. Cô chịu được sao? Sếp, tiểu thư Liễu Như Yên lại đến rồi. Cô ấy đang rất không vui. Cứ la hét đòi gặp anh. Cô đi đuổi cô ấy đi. Đây là 5 triệu. Sếp bảo cô đừng làm phiền anh ấy. Đừng nghĩ cô là thư ký của anh ấy thì giỏi. Anh ấy yêu tôi. Hừ. Nói rồi, cô ấy chớp mắt với tôi. Xoay người đi mất. Thật ghen tị, cô ấy không cần làm việc. Không lâu sau, tôi và bạn thân xuyên vào cuốn tiểu thuyết này. Tôi trở thành thư ký của thái tử trong giới kim tệ. Một trong những nhiệm vụ của tôi là quản lý lồng chim của anh ấy. Vì anh ấy nuôi quá nhiều người thay thế cho Bạch Nguyệt Quang. Có tận 5 người. Nhưng vì anh ấy là nam chính, nên những chim hoàng yến ấy chỉ được nuôi thôi. Anh ấy chỉ thỉnh thoảng ghé thăm một chút, không cần phải có quan hệ. Vì vậy tôi đã giới thiệu bạn thân cho thái tử. Kỹ thuật trang điểm của bạn tôi sau này vô cùng xuất sắc. Cô ấy trang điểm giống hệt Bạch Nguyệt Quang của thái tử. Thái tử nhìn bạn tôi, ánh mắt lập tức thay đổi. Sau đó, nhà cửa, xe cộ, thẻ liên tục được gửi đến. Ai hiểu được sau khi xuyên sách công việc lương cao lại dễ kiếm đến vậy. Bạn thân nghỉ một thời gian. Ngày ngày nhỏ mắt, giả bộ buồn bã, giả vờ không vui. Sau đó, khi tiết kiệm đủ tiền, cô ấy định bỏ việc. Cô ấy làm việc kiểu gì cũng không kiên định. Không thể lâu dài. Tại sao lại bỏ việc? Cách nghĩ này rất nguy hiểm. Trong tiểu thuyết nữ chính mới có thể chủ động từ chối nam chính. Nếu cô ấy bỏ việc, thái tử sẽ nhanh chóng nhận ra cô ấy mới là tình yêu đích thực của anh ấy. Cô sẽ bị ép yêu mất. Cô nhìn đi, cả phòng toàn là đồ trắng. Trông như thể có ai đó vừa mất cha mẹ. Tôi muốn ra ngoài đi nhảy. Kết quả vừa ra ngoài, vệ sĩ lại phải đi theo. Tôi sắp bị ép chết rồi. Chúng tôi nghĩ ra một cách, là để thái tử chủ động nói chia tay. Vì vậy bạn thân thường xuyên đi tìm anh ấy gây chuyện. Anh ấy tất nhiên là rất không kiên nhẫn. Liễu Như Yên, hãy nhận thức rõ thân phận của cô. Cô mãi mãi cũng không bằng một ngón tay của sĩ sĩ. Anh ấy sẽ không bao giờ giống như một bà vợ ồn ào mà vứt bỏ